Thế trước khi chúng ta vào bài hôm nay thì có một thắc mắc thế này, nhờ các anh chị giải thích giúp. Truyền tin cho Du-xe, con có một điều thắc mắc cũng đã lâu khi con đọc đến câu đó, đó là câu Matthew câu 24 đến 25. Khi tỉnh giấc, ông Du-xe làm như lời sứ thần dạy. Ông không ăn ở với bà cho đến khi bà sinh một con trai gạch dưới. Con thắc mắc về điều này là sau khi sinh con là Giêsu thì sao? Con có hỏi một linh mục và linh mục đó trả lời Kinh Thánh viết sao thì cứ như vậy. Nào, thế bây giờ các anh chị tính sao? Tôi tính á. Tức là đại khái một người bạn của chúng ta nêu cái thắc mắc thì cái chuyện mà thiên sứ truyền tin rồi sau đó là Du-xe làm như lời sứ thần dạy, không có ăn ở với bà Maria cho đến khi bà sinh con trai, thì cái chuyện đó không có gì thắc mắc cả. Nhưng mà cái chuyện thắc mắc là sau đó kìa. Hình như là người ta đã dự liệu cái thắc mắc của chúng ta từ trước rồi. Cho nên trong thần học người ta nói đến đồng trinh trước khi sinh. Tức là giai đoạn từ khi mẹ Maria mang thai Chúa Giêsu cho đến khi sinh, trước khi sinh, rồi đồng trinh trong khi sinh và đồng trinh sau khi sinh. Thế cho nên hỏi là sau khi sinh con là Giêsu thì làm sao? Thì đồng trinh chứ làm sao? Đức mẹ đồng trinh trọn đời cơ mà. Thế chắc là chúng ta thắc mắc là thế, nhưng mà Thánh Du-xe ở bên cạnh đó thì làm sao? Thì các đấng coi nhau như là bạn vậy, đâu có làm sao đâu. Chúng ta thực sự không biết chi tiết như thế nào, nhưng mà chúng ta biết rõ một điều là giáo hội xác tín rằng mẹ Maria đồng trinh trọn đời. Đấy, căn bản là như vậy thôi. Chứ còn nếu mà bảo cho đến khi bà sinh một con trai thôi, rồi sau đó thì lại như các đôi vợ chồng khác, một số anh em Tin Lành người ta nghĩ là Đức Mẹ đâu chỉ có một mình Chúa Giêsu, mà Đức Mẹ còn sinh thêm nhiều người con nữa. Mà đấy là người ta nghĩ thôi, ha? Chứ thực sự không có cơ sở thánh kinh để nói về chuyện đó. Thế chúng ta bước tiếp vào Tin mừng Thánh Luca, hôm nay là từ chương 13 tới 19. Thế thì trong buổi đầu tiên học về Tin mừng Luca đó, tôi đã nhấn mạnh với các anh chị là chỉ có một Chúa Giêsu và một tin mừng duy nhất. Nhưng mà có 4 thánh sử, giống như 4 họa sĩ phác họa 4 chân dung, không phải là khác nhau hoàn toàn, nhưng mà trình bày những nét độc đáo từ những góc nhìn khác nhau, làm cho chúng ta có một chân dung của Chúa Giêsu phong phú hơn. Và đồng thời cũng giới thiệu tin mừng của Chúa cho những đối tượng khác nhau: Kitô hữu gốc Do Thái, Kitô hữu gốc dân ngoại, những người bình dân, những người trí thức, những người nói tiếng Hy Lạp, đại khái vậy. Chính vì vậy mà khi đọc mỗi một sách tin mừng, chúng ta cố gắng để đi tìm nét độc đáo của vị thánh sử đó. Chính vì thế mà dù có đọc lại một vài chương chắc cũng sẽ không phải là vô ích. Tôi đi tìm một số bản văn để giúp các anh chị thấy nét độc đáo của Thánh Luca.
Chúng ta lấy trước hết Luca ở chương 9, từ câu 28 đến câu 36. Đức Giêsu hiển dung. Mời các anh chị nào. Khoảng 8 ngày sau khi nói những lời ấy, Đức Giêsu lên núi cầu nguyện, đem theo các ông Phêrô, Gioan và Giacôbê. Đang lúc người cầu nguyện, dung mạo người bỗng đổi khác, y phục người trở nên trắng tinh chói lòa, và kìa, có hai nhân vật đàm đạo với người, đó là ông Mô-sê và ông Ê-li-a. Hai vị hiện ra dạng ngời vinh hiển và nói về cuộc xuất hành người sắp hoàn thành tại Giê-ru-sa-lem. Còn ông Phêrô và đồng bạn thì ngủ mê mệt, nhưng khi tỉnh hẳn, các ông nhìn thấy vinh quang của Đức Giêsu và hai nhân vật đứng bên người. Đang lúc hai vị này từ biệt Đức Giêsu, ông Phêrô thưa với người rằng: Thưa Thầy, chúng con ở đây thật là hay. Chúng con xin dựng 3 cái lều, một cho Thầy, một cho ông Mô-sê và một cho ông Ê-li-a. Ông không biết mình đang nói gì. Ông còn đang nói thì bỗng có một đám mây bao phủ các ông. Khi thấy mình vào trong đám mây, các ông hoảng sợ, và từ đám mây có tiếng phán rằng: Đây là con ta, người đã được ta tuyển chọn, hãy vâng nghe lời người. Rồi chúng ta ngừng ở đây đi. Bây giờ muốn biết nét độc đáo của Thánh Luca thì phải đối chiếu bản văn của Luca với bản văn của những thánh sử khác. Cho nên các anh chị lấy Mát-thêu, cứ giữ Luca chương 9 ở đó. Bây giờ mở Mát-thêu chương 17. Chính ra ở đây chúng ta phải có sách Phúc Âm Nhất Lãm, tức là thành 3 cột song song thế này này. Thì khi tôi chỉ cho đối chiếu, các anh chị sẽ thấy rất rõ, nó dễ hơn. Nhưng mình không có ở đây thì chấp nhận vậy. Mát-thêu 17 cũng về Đức Giêsu hiển dung á. Bây giờ chúng ta sẽ đọc câu 1 cho đến hết câu 2, thế thôi. Đọc mà để ý nhé, chứ không phải là đọc mà đọc lướt qua đó. Đọc mà để ý chi tiết á. 6 ngày sau, Đức Giêsu đem các ông Phêrô, Giacôbê và Gioan là em ông Giacôbê đi theo mình. Người đưa các ông đi riêng ra một chỗ, tới một ngọn núi cao. Rồi người biến đổi hình dạng trước mặt các ông. Dung nhan người chói lọi như mặt trời, và y phục người trở nên trắng tinh như ánh sáng. Vâng, đủ rồi. Bây giờ đối chiếu với Luca, hai câu đó có gì khác? Sao? Một bên là 8 ngày, một bên là 6 ngày. Rồi, chi tiết nào nữa? Đấy, cái chi tiết này quan trọng lắm này. Ở trong Luca có ghi nhận rằng Chúa Giêsu thay đổi hình dạng lúc nào? Đang lúc người cầu nguyện. Còn Thánh Mát-thêu có nói gì không? Không có. Các anh các chị có nhớ là hôm dẫn nhập vào Luca, chúng ta nói tin mừng Luca là tin mừng của cầu nguyện không? Đấy. Chúa Giêsu biến đổi hình dạng đang lúc người cầu nguyện. Nếu chúng ta mở Marco ra cũng không có cái chi tiết này. Chỉ có mỗi một mình Luca ghi nhận điều đó thôi.
Rồi bây giờ ta đọc tiếp nhé, giữ Luca này, xem cái câu 30. Có hai nhân vật đàm đạo với người là ông Mô-xê và ông Ê-li-a. Hai vị hiện ra rạng ngời vinh hiển và nói về cuộc xuất hành người sắp hoàn thành tại Jerusalem. Thế còn bây giờ Mát-thêu thì nói làm sao ở câu 3? Và bỗng các ông thấy ông Mô-xê và ông Ê-li-a hiện ra đàm đạo với người. Giống nhau ở chỗ nào? Giống nhau ở chỗ là có ông Mô-xê, có Ê-li-a. Tại sao lại phải có Mô-xê và Ê-li-a? Mô-xê là đại diện cho lề luật, còn Ê-li-a đại diện cho các ngôn sứ, các tiên tri. Khi mà nói lề luật và các tiên tri là nói toàn bộ cựu ước. Cho nên toàn bộ cựu ước làm chứng cho Chúa Giêsu. Toàn bộ cựu ước có mặt ở đó, và các môn đệ nghe lời của Chúa Cha phán: đây là con ta yêu dấu, hãy nghe lời người. Mát-thêu hay Mác-cô hay Luca đều có ghi nhận hết sức quan trọng này. Đó là sự hiện diện của Mô-xê, của Ê-li-a, của lề luật và các tiên tri. Nhưng mà bên cạnh cái điểm giống nhau thì có một điểm khác nhau là chỗ nào? Đấy, cái chi tiết này rất là cần. Trong Mát-thêu chỉ có nói là hai vị hiện ra đàm đạo với người. Mác-cô cũng thế thôi, chỉ có Luca thì nói làm sao? Hai vị hiện ra rạng ngời vinh hiển và nói về cuộc xuất hành người sắp hoàn thành tại Jerusalem. Xuất hành nào đây? Hả? Bây giờ các anh chị để ý xem cái câu chuyện ở trong Luca đó về việc Chúa Giêsu biến hình. Nằm ở giữa hai lần Chúa Giêsu loan báo cuộc thương khó sắp tới. Chúng ta để ý ở đằng trước đó đó, cũng chương 9 mà câu 22. Chúa Giêsu tiên báo cuộc thương khó lần thứ nhất. Đó là trước cuộc biến hình. Rồi sau cuộc biến hình đó thì cũng chương 9 đến câu 43. Đức Giêsu tiên báo cuộc thương khó lần thứ hai. Thấy chưa? Có bao giờ đọc mà để ý những chi tiết đó không? Cho nên ý biến cố Chúa Giêsu hiển dung á, nằm giữa hai lần loan báo cuộc thương khó. Và như vậy, cái cuộc xuất hành mà Chúa Giêsu đàm đạo với Mô-xê và Ê-li-a, xuất hành nào đây? Đó chính là cuộc thương khó, cuộc khổ nạn sắp tới. Cuộc thương khó đấy không được nhìn một cách bi thảm là đau khổ và sự chết, nhưng cuộc thương khó đó được trình bày như một cuộc xuất hành. Mà ở đây thì các anh chị đã đọc sách xuất hành chưa? Đọc kỹ quá rồi còn gì nữa. Đọc mấy tuần mới hết cơ mà. Cho nên nói đến từ xuất hành là chúng ta hiểu ngay. Đó là cuộc xuất hành của người Do Thái ra khỏi đất nô lệ Ai Cập để đi về miền đất mà Thiên Chúa hứa ban. Thế thì bây giờ Luca trình bày cuộc thương khó của Chúa Giêsu như một cuộc xuất hành vậy. Ngài đi vào trong cuộc thương khó, chấp nhận đau khổ và cái chết,
Thế nhưng mà đấy là Ngài thực hiện cuộc xuất hành cho chúng ta, tức là đưa mình ra khỏi miền đất của nô lệ để tiến đến miền đất mà Thiên Chúa hứa ban. Một cái nhìn hết sức tích cực. Chúng ta có bao giờ nghe một linh mục nào mà giảng về cuộc thương khó của Chúa Giêsu là một cuộc xuất hành chứ? Hay là thường là chúng ta chỉ tập trung vào đau khổ của Chúa thôi, bao nhiêu cái đinh này, bao nhiêu mão gai này, nó dính vào đầu sâu bao nhiêu này, chảy bao nhiêu máu này. Mình chỉ tập trung vào những cái đau khổ mà nó quá nặng chi tiết tình cảm và thể lý, mà không khám phá ý nghĩa thánh kinh ở bên trong. Đó là cuộc xuất hành. Cho nên đây là điểm hết sức độc đáo của Thánh Luca nhé. Matthew, Marco không có. Thứ nhất là cầu nguyện, và thứ hai xuất hành. Cho nên tôi không phân tích hết tất cả cái bản văn này đâu. Bởi vì ở những điểm khác thì cũng giống các thánh sử khác. Nhưng mà tôi có ý nhấn mạnh một vài nét độc đáo của Thánh Luca, để mỗi một lần chúng ta đọc tin mừng Luca thì ta quan tâm hơn. Và như thế đấy, thưa các anh chị, trong cuộc đời của mình mà có những lúc gặp đau khổ, gặp sự khó, người Công giáo của chúng ta đạo đức lắm. Mình hay nói với nhau là thôi, Chúa gửi thánh giá đến thì chịu khó mà vác. Mình hay an ủi nhau như vậy mà rất là tốt thôi. Tốt thôi. Nhưng mà hôm nay Thánh Luca cho mình thấy giá trị tích cực, ý nghĩa tích cực của thập giá. Nó không chỉ là cái đau khổ mà Chúa bắt mình phải chịu, mà là có thể Chúa dùng đau khổ đó để bắt đầu dẫn chúng ta vào một cuộc xuất hành. Chúa lôi chúng ta ra khỏi một cuộc sống u mê nào đấy bằng một thử thách, bằng một biến cố đau buồn của cá nhân, của gia đình mình, để Chúa bắt đầu dẫn chúng ta vào một miền đất mới. Thánh Luca giúp cho mình thấy được cái ý nghĩa tích cực của những hy sinh và những đau khổ trong cuộc đời. Chứ nếu không thì mình bi quan lắm. Mình chỉ nhìn thấy có cái mặt đau khổ thôi mà không thấy ý nghĩa tích cực khác. Và điều đó chúng ta chỉ có thể khám phá ra được nhờ cầu nguyện thôi. Giống như Chúa Giêsu biến hình là trong lúc người cầu nguyện. Thánh Luca cũng muốn nhắn nhủ mình như vậy. Mình chỉ có thể hiểu ra được điều đó khi mà mình cầu nguyện. Còn bình thường là cứ theo tính tự nhiên là chúng ta sẽ phẫn nộ và sẽ phản kháng, không chừng là còn nguyền rủa cả Chúa nữa. Tại sao thế này, tại sao thế kia? Cái phản ứng rất là tự nhiên. Tôi cũng vậy thôi à. Chỉ có khi mình đặt mình trước mặt Chúa để cầu nguyện, để lắng nghe, để kiếm tìm thánh ý Chúa, thì may ra từ từ mình mới khám phá được ý nghĩa tích cực của những thử thách trong đời sống của mình. Đấy là nét độc đáo của Luca mà ta nên quan tâm. Thế bây giờ tôi chọn một bản văn nữa để các anh chị thấy thêm những đặc trưng của Luca. Chúng ta bước sang chương thứ 10 này. Ngay câu đầu tiên đó, ta chỉ cần đọc 2 câu thôi. Đức Giêsu sai 72 môn đệ đi giảng. Sau đó Chúa chỉ định 72 người khác và sai các ông cứ từng 2 người một đi trước vào tất cả các thành, các nơi mà chính người sẽ đến. Người bảo các ông, lúa chín đầy đồng mà thợ gặt lại ít. Vậy anh em hãy xin chủ mùa gặt sai thợ ra gặt lúa về. 2 câu thôi. Bây giờ cũng vậy, các anh chị lấy lại Matthew mà ở chương thứ 10.
ở chương 10. Chương 10 từ câu 1 cho đến câu 4 là nói về việc Chúa Giêsu gọi 12 môn đệ lại và ban cho các ông quyền trên các thần ô uế. Và sau đó câu 5 thì bắt đầu nói làm sao? Đức Giêsu sai 12 ông ấy đi và chỉ thị rằng: anh em đừng đi về phía các dân ngoài, cũng đừng vào thành nào của dân Sa-ma-ri. Tốt hơn là hãy đến với các con chiên lạc nhà Israel. Rồi, thế giờ hai vị giống nhau chỗ nào mà khác nhau chỗ nào? Giống nhau ở chỗ sai đi à? Ở trong Mát-thêu đó thì Chúa Giêsu sai ai? Sai 12 tông đồ, thấy không? Còn ở trong Thánh Luca thì Chúa sai ai? 72 người khác. Tức là Luca không phủ nhận 12 tông đồ, nhưng mà Luca nói là Chúa sai chỉ định 72 người khác và sai các ông đi. Ở bên Mát-thêu đó là nói đến 12 tông đồ thôi. Luca là nói 72. Cái chi tiết này nói gì với chúng ta đây? Cái việc mà được sai đi loan báo tin mừng là việc chỉ dành riêng cho 12 tông đồ, và ngày hôm nay là những đấng kế vị các ngài, chúng ta gọi là các giám mục. Có phải vậy không? Đúng là 12 vị đó lãnh sứ mạng loan báo tin mừng, nhưng mà ngoài ra còn 72. Con số 72 đó có ám chỉ đến các anh chị ở trong lớp này không? Có đấy, cho nên là đừng có phủi tay nhá. Mình có sứ mạng đấy, có trách nhiệm đấy, chứ không phải chỉ là của giám mục linh mục đâu. Ở trong Mát-thêu thì Chúa Giêsu căn dặn 12 tông đồ thế này: anh em đừng đi về phía các dân ngoại, cũng đừng vào thành nào của dân Sa-ma-ri. Tốt hơn là hãy đến với các con chiên lạc nhà Israel. Đi giảng đạo nhưng mà không giảng cho dân ngoại, không giảng cho dân Sa-ma-ri, chỉ giảng cho dân Israel thôi. Cùng lắm là con chiên lạc nhà Israel thôi. Ông Thánh Luca ông có nói cái chuyện đấy không? Không thấy có. Tại sao vậy? Là bởi vì ông Thánh Mát-thêu ông ấy viết sách tin mừng cho Kitô hữu gốc Do Thái. Ông ấy quan tâm đặc biệt đến người Do Thái, cho nên Ngài kể lại lời Chúa bảo là anh em đừng đi về phía các dân ngoại, cũng đừng đi về phía thành của Sa-ma-ri, mà ưu tiên đó là đến với chiên lạc nhà Israel thôi. Thế còn Thánh Luca của mình á, thì là Ngài viết sách tin mừng cho Kitô hữu gốc ngoại giáo, mà chả nhẽ giờ lại bảo là Chúa Giêsu dạy là chỉ cứ đi giảng cho dân Do Thái này. Thế thì tôi đọc tin mừng của ông thì tôi đọc làm gì? Luca không có cái chi tiết đó. Những điều rất nhỏ nhá. Cái ngày hôm nay đó không chừng, đây là tôi nói về các linh mục chúng tôi á, không chừng mình làm linh mục rồi mình coi một sứ đạo, mình cũng chỉ xác định cái nhiệm vụ loan báo tin mừng của mình là cho người Công giáo thôi. Còn người ngoài Công giáo tôi không cần biết. Đấy là mình làm linh mục theo kiểu Mát-thêu. Còn linh mục theo kiểu Luca đó là đúng rồi, sứ đạo này 3.000 giáo dân tôi chịu trách nhiệm. Nhưng mà cả cái khu vực gắn với sứ đạo 10.000 người chưa biết Chúa, tôi cũng có trách nhiệm. Đấy là linh mục của Luca.
Và khi mà mang tầm nhìn như vậy, nó sẽ ảnh hưởng lên những hoạt động của mình. Nếu mà Chúa cho khả năng chẳng hạn, thì dịp Giáng sinh mình sẽ không chỉ nghĩ đến người Công giáo mà thôi, mà còn nghĩ đến anh em lương dân. Dịp Tết chẳng hạn, mình không chỉ nghĩ đến người nghèo ở trong xứ của mình mà thôi, mà còn nghĩ đến cả người nghèo ở trong cái khu xóm. Nó từ tầm nhìn của mình. Tôi chia sẻ với các anh chị về các linh mục như thế, nhưng mà đồng thời nó cũng liên quan đến các anh chị, cái cách nhìn của chúng ta, để thấy là sứ mạng truyền giáo theo Luca không phải chỉ của các tông đồ, của các giám mục linh mục, mà là của tất cả chúng ta. Chúa sai chúng mình đi hết. Và tin mừng của Chúa không có chỉ được giới hạn ở trong giới bảo là những con chiên lạc nhà Israel. Thì ngày hôm nay chúng ta gọi là những người có đạo nhưng mà nó rối đạo. Chiên lạc á, không phải chỉ vậy, mà là cả những anh chị em chưa biết Chúa. Ta cứ để ý như vậy sẽ thấy Thánh Luca có nhiều nét độc đáo lắm. Giờ tôi lấy thêm ví dụ nữa. Toàn là những dụ ngôn các anh chị quen lắm, nhưng mà ta đọc cứ lướt lướt vậy, ít quan tâm. Bây giờ ta lấy một dụ ngôn nổi tiếng và rất quen thuộc của Luca nữa này. Chúng ta lấy chương 10, câu 25 cho đến hết câu 28. Cái đoạn này ta đọc như là một lời dẫn nhập, và đoạn này đều có ở trong Matthew và trong Marco hết á. Nhưng mà sau cái đoạn này đến dụ ngôn người Samari tốt lành, thì đó là dụ ngôn độc đáo của Luca. Ta không có ở những tin mừng khác. Nhưng mà trước hết phải đọc từ 25 đến câu 28 để thấy văn mạch của nó. Và này, có người thông luật kia đứng lên hỏi Đức Giêsu để thử người rằng: Thưa Thầy, tôi phải làm gì để được sự sống đời đời làm gia nghiệp? Người đáp: trong luật đã viết gì? Ông đọc thế nào? Ông ấy thưa: ngươi phải yêu mến Đức Chúa, Thiên Chúa của ngươi, hết lòng, hết linh hồn, hết sức lực và hết trí khôn ngươi, và yêu mến người thân cận như chính mình. Đức Giêsu bảo ông ta: ông trả lời đúng lắm, cứ làm như vậy là sẽ được sống. Người phải yêu mến Chúa hết lòng, hết linh hồn, hết sức lực mà hết trí khôn. Cái câu này chúng ta quen lắm, phải không? Đối với người Do Thái nó trở thành lời kinh, gọi là kinh gì? Vâng, kinh Shema. Những người đạo đức á, thì người ta còn gắn lên trán hay là đeo ở cánh tay để cho nó khỏi quên. Nhưng mà gắn lên trán thì nó vẫn quên như thường. Không thấy hả? Phải soi gương mới thấy. Gắn thì gắn vào trái tim mình ấy, chứ còn thì gắn lên trán thì cũng không ăn thua gì. Và yêu mến người thân cận như chính mình. Cho nên ông thông luật này là ông ấy giỏi lề luật lắm. Đúng là thông luật. Nhưng mà sau đó Thánh Luca kể tiếp làm sao? Từ câu 29 đến hết câu 37. Nhưng ông ấy muốn chứng tỏ là mình có lý, nên mới thưa cùng Đức Giêsu rằng: nhưng ai là người thân cận của tôi? Đức Giêsu đáp: một người kia từ Jerusalem xuống Jericho, dọc đường bị rơi vào tay kẻ cướp. Chúng lột sạch người ấy, đánh nhừ từ, rồi bỏ đi, để mặc người ấy nửa sống nửa chết. Tình cờ có thầy tư tế cũng đi xuống trên con đường ấy. Trông thấy người này, ông tránh qua bên kia mà đi. Rồi cũng thế, một thầy Lê-vi đi tới chỗ ấy, cũng thấy, cũng tránh qua bên kia mà đi. Nhưng một người Sa-ma-ri kia đi đường
tới ngang chỗ người ấy cũng thấy, và chạy lòng thương. Ông ta lại gần, lấy dầu lấy rượu đổ lên vết thương cho người ấy và băng bó lại, rồi đặt người ấy trên lưng lừa của mình, đưa về quán trọ mà săn sóc. Hôm sau, ông lấy ra 2 quan tiền, trao cho chủ quán và nói: nhờ bác săn sóc cho người này, có tốn kém thêm bao nhiêu thì khi trở về chính tôi sẽ hoàn lại bác. Vậy theo ông nghĩ, trong 3 người đó, ai đã tỏ ra là người thân cận với người đã bị rơi vào tay kẻ cướp? Người thông luật trả lời: chính là kẻ thực thi lòng thương xót đối với người ấy. Đức Giêsu bảo ông hãy đi và cũng hãy làm như vậy. Chúa Giêsu trình bày 3 nhân vật chính ở trong dụ ngôn. Ông Tư Tế này, ông Lê Vi này. 2 ông này là người nước nào? Người Do Thái ấy gì? Và có một người Samari. Mà cứ theo như câu chuyện này thì ai là mẫu mực? Samari mới là mẫu mực chứ. Anh chị biết là lúc bấy giờ giữa dân Do Thái và dân Samari có một coi như là một mối thù, một sự ác cảm rất là nặng nề. Đấy, lúc nãy mình mới nghe Chúa Giêsu của Mát-thêu nói đó: các con đừng đi đến dân ngoại và đừng vào thành nào của Samari, mà chỉ đến với chiên lạc nhà Israel thôi. Và các anh chị có nhớ ở trong Gioan, khi Chúa Giêsu mệt nhọc, Ngài ghé bên bờ giếng, gặp một người phụ nữ đang kín nước, Ngài xin miếng nước, thì chị nói làm sao? Ông là người Do Thái mà lại xin tôi, một phụ nữ Samari, nước uống sao? Đặt câu hỏi như vậy là chứng tỏ xa lạ lắm. Vậy mà trong dụ ngôn này thì Chúa Giêsu lại biến ông Samari thành một ông thánh, đối nghịch lại với người Do Thái, mà lại là những người Do Thái mẫu mực, bởi vì là thầy Tư Tế và Lê Vi. Mà bản thân Chúa Giêsu là người đang kể chuyện thì cũng lại là người Do Thái. Ta đã thấy nét độc đáo của Luca chưa? Đấy, lại một lần nữa ta thấy Luca viết tin mừng cho các Kitô hữu gốc ngoại giáo, cho nên Thánh Luca đề cao khuôn mặt của những người ngoại giáo. Anh chị em là những người ngoại, nhưng không phải vì thế mà Chúa không thương anh chị em và Chúa không trân trọng anh chị em đâu, mà trái lại Chúa đề cao anh chị em. Thánh Luca quan tâm đến khía cạnh đó. Thế bây giờ ta tập trung vào ý nghĩa, nội dung của câu chuyện này. Tôi biết chắc chắn một điều là các anh chị rất quen dụ ngôn này và đã nghe rất nhiều bài giảng về dụ ngôn này. Tôi còn biết có một ông ấy cũng Công giáo, nhưng mà không biết sau này là còn giữ đạo hay là bỏ đạo. Sau 75 thì ông ấy làm việc cho mặt trận vào cấp lớn đó. Mà mỗi một lần gặp các linh mục là ông ấy lấy cái bài này ra để ông ấy giảng cho các cha nghe, ông ấy dạy dỗ cho các cha là phải lo mà làm việc xã hội. Thế thì cái nét chính yếu nhất của dụ ngôn nằm ở đâu? Ta để ý câu 29 này. Người thông luật đặt câu hỏi với Chúa Giêsu làm sao? Ai là người thân cận của tôi? Hãy yêu người thân cận như chính mình.
Mà bây giờ ông muốn hỏi ai là người thân cận của tôi? Bởi vì có thể ông ấy nghĩ là người thân cận của tôi phải là người hàng xóm này, phải là người cùng quê hương Do Thái này, phải là người đồng đạo này. Đấy là người thân cận. Chứ còn cái quân Samari đó thì làm sao mà nó thân cận được? Cái quân mà nó không theo đạo Đức Chúa Trời giống như tôi theo thì làm sao mà nó thân cận được? Ông ấy đặt vấn đề là ông ấy có lý chứ. Và ngày hôm nay chúng ta cũng có nhiều lý lẽ lắm. Ngay cả cái chuyện mà cờ vàng cờ đỏ mà xuống lên mà phê phán Đức Hồng Y nhà mình thì nó cũng lộ ra cái này thôi. Cũng là Việt Nam đấy, nhưng mà nó theo cờ đỏ thì nó không thể nào là thân cận của tôi được. Thấy không? Tôi thương ai thì thương, chứ dứt khoát là nó không phải thân cận của tôi. Đâu cũng vào đấy thôi à. Câu chuyện 20 thế kỷ rồi vẫn cứ như là một vậy. Cho nên ông này ông có lý để ông ấy đặt vấn đề như vậy. Chúa Giêsu của mình trả lời thế nào? Chúa kể cho một câu chuyện nghe cho nó vui. Câu chuyện rất hay. Và Chúa kết luận làm sao? Ngài kết luận bằng cách Ngài đặt ngược lại câu hỏi: ai đã tỏ ra là người thân cận với người đã bị rơi vào tay kẻ cướp? Thế thì ông này thì đương nhiên là ông phải trả lời sau khi nghe câu chuyện đó. Đó là kẻ đã thực thi lòng thương xót đối với người ấy. Kẻ đã thực thi lòng thương xót, kẻ đó là kẻ nào? Đây có phải ông tư tế này không? Có phải ông Lê-vi này không? Thưa là ông Samari này, ông ngoại giáo này mới là kẻ thực thi lòng thương xót. Và Chúa Giêsu kết luận rằng hãy đi và làm như vậy. Hãy đi và làm như vậy. Nghĩa là làm sao? Nghĩa là thay vì anh ngồi đấy để anh hỏi rằng ai là người thân cận của tôi, thì anh phải tự hỏi rằng tôi phải làm gì để trở nên người thân cận của người khác. Chúa Giêsu tuyệt vời chỗ này. Đừng có ngồi đó mà đặt câu hỏi ai là người thân cận của tôi, mà phải tự hỏi là tôi phải làm gì để trở nên người thân cận của người khác. Kennedy của nước Mỹ học được bài học này, cho nên khi lên làm tổng thống nổi tiếng với câu nói khi ông nói với dân Mỹ: đừng ngồi đó mà tự hỏi đất nước đã làm gì cho các bạn, nhưng phải tự hỏi rằng các bạn đã làm gì cho đất nước. Nhờ như thế đất nước mới tiến được. Chứ còn một đất nước mà chỉ toàn những người ngồi tự hỏi là đất nước đã làm gì cho tôi, thế thì chỉ có chờ thôi. Còn một đất nước mà có đa số con người đặt câu hỏi rằng tôi phải làm gì cho đất nước. Giáo hội cũng vậy. Giáo hội làm gì cho tôi? Thế thì giáo hội khó tiến lắm. Nhưng mà nếu có nhiều anh chị em mà đặt câu hỏi tôi phải làm gì cho giáo hội, thì nó thay đổi rồi. Cái này ở trong khoa quản trị, khoa tâm lý nữa, người ta đều áp dụng. Dùng bằng cái từ tiếng Việt Nam rất là khó dịch, là thay đổi hẳn cái lề lối suy nghĩ của mình. Không phải chỉ là thay đổi lơ vơ, mà thay đổi hẳn cái lề lối cách suy nghĩ của mình. Từ đó mình nhìn nhận vấn đề một cách khác. Và khi Chúa Giêsu nói điều này là Ngài làm nổi bật khuôn mặt của Thiên Chúa.
Thiên Chúa mà lại cứ ngồi đó mà Thiên Chúa hỏi rằng đứa nào là thân cận của tao, thế thì chắc mình chết. Nhưng mà Chúa lại tự hỏi rằng ta phải làm gì để trở nên người cha của nhân loại. Và Chúa đã làm hết tất cả mọi sự để thực sự là người cha của nhân loại. Cho nên khi phân tích dụ ngôn này ta sẽ khám phá ra tình yêu ở nơi Thiên Chúa là một tình yêu đi bước trước, và là một tình yêu cụ thể mà hiệu quả. Tại sao mà nói là đi bước trước? Bởi vì ở trong dụ ngôn này, người Samari đi đường tới ngang chỗ người ấy cũng thấy và chạnh lòng thương. Ông ta lại gần, ông ta đi bước trước, ông ta xuống khỏi ngựa, lại gần, sức dầu, băng bó vết thương, rồi trở về quán trọ, đi bước trước. Và đồng thời là một tình thương cụ thể. Ông ấy không có hành xử theo kiểu của Thánh Giacôbê ngài phê phán. Chẳng hạn như là thấy một người bị thương như thế này thì ông ấy đi qua là ông ban phép lành, thôi Chúa chúc lành nhá, cứ nằm đấy nhá. Mà ông ấy cụ thể, cách là ông ấy xuống khỏi ngựa, ông sức dầu, rồi ông lại đưa lên trên ngựa, đưa về quán trọ. Mà chưa hết, lại còn bảo là tôi sẽ quay về và chi phí hết bao nhiêu thì tôi sẽ trả, hiệu quả cho đến cùng đó. Các thánh giáo phụ luôn luôn đọc cái dụ ngôn này như là một dụ ngôn làm nổi bật khuôn mặt của Chúa là đấng yêu thương chúng ta, mà là tình thương đi bước trước. Đi bước trước là khó lắm. Mình nói với nhau nghe nó nhẹ nhàng vậy chứ còn khó lắm. Anh chị cứ nhớ lại kinh nghiệm của bản thân mình xem nó khó hay nó dễ. Giả sử như là mình giận ai chẳng hạn, mình có dám đi bước trước không? Nó có lỗi với tôi rõ ràng thì nó phải đến nó xin lỗi tôi chứ. Lại bảo tôi dại dột thì mà đến mà nói với nó, giờ làm gì mà phải xuống nước như vậy. Thông thường là mình lý luận như thế, mà ai cũng là người có lý hết. Đi bước trước là khó lắm. Bởi vì mình có cảm giác là mình đi bước trước là mình lép vế rồi. Lép vế rồi. Bao giờ mà nó đến nó xin lỗi mình xá giải cho nó, mình tha cho nó, mình có vẻ là người trên chứ, phải không? Chứ còn mình đi bước trước thì mình lép vế rồi. Nhiều khi đến cả vợ chồng cũng vậy. Cho nên là giận nhau suốt mấy tháng, không ai chịu làm hòa trước cả. Bởi vì tao mà làm hòa trước là tao thua rồi. Khó lắm chứ không phải dễ đâu. Tình thương đi bước trước. Vậy mà khi ta đọc Thánh Kinh thì luôn luôn các anh chị gặp cái câu này: không phải chúng ta yêu mến Thiên Chúa, mà là chính Ngài yêu thương chúng ta trước. Luôn luôn gặp cái câu đấy. Đi bước trước. Và đồng thời tình thương của Chúa cũng là một tình thương cụ thể. Đấy là lý do tại làm sao ngôi hai Thiên Chúa xuống thế làm người. Bởi vì nếu mà ngôi hai không xuống thế làm người thì lạy Chúa đây, con cũng tìm vào tình thương của Chúa nhưng mà con cũng thấy. Còn nơi đấng chịu đóng đinh thập giá đó, Phao-lô có thể thốt lên: Thiên Chúa yêu thương tôi và chịu chết vì tôi. Rất cụ thể và hiệu quả. Cho nên các thánh giáo phụ có lý để khi đọc dụ ngôn này là làm nổi bật khuôn mặt, dung mạo của Thiên Chúa. Tình thương đi bước trước, tình thương cụ thể, hiệu nghiệm.
Cái nét đặc trưng của Luca mà tôi muốn nói đến ở đây đó là thứ nhất, làm nổi bật người Samari này, dân ngoại, thấy không? Viết tin mừng cho Kitô hữu gốc ngoại giáo. Và thứ hai này, làm nổi bật khuôn mặt Thiên Chúa là đấng giàu lòng thương xót. Tin mừng Luca là tin mừng của lòng thương xót. Chúng ta học ngay ở trong bài dẫn nhập. Tiếc là không có đủ giờ nữa, nhưng mà các anh chị đã đọc rồi, tôi chỉ nhắc thoáng thôi. Tức là chương 15 á, là 3 dụ ngôn tuyệt vời về lòng thương xót. Chương 15. Dụ ngôn con chiên bị mất này, dụ ngôn đồng bạc bị đánh mất này, dụ ngôn người cha nhân hậu. Sở dĩ nhấn mạnh một chút đó, là bởi vì trong bao nhiêu năm bản thân tôi này, chứ không có nói ai, làm linh mục rồi năm nào cũng đọc cái dụ ngôn người con hoang đàng. Ngày xưa đâu gọi người cha nhân hậu, toàn người con hoang đàng không à. Và chủ yếu là mình dựa vào dụ ngôn này trong mùa chay để mà mình giảng về cái sự trở về, giống như đứa con hoang đàng trở về với cha. Rất là tốt. Nhưng nó lại thiếu một điểm hết sức quan trọng, là mình ít làm nổi bật khuôn mặt của Thiên Chúa là Cha. Mình ít làm nổi bật khuôn mặt Thiên Chúa là Cha. Ở đây chúng ta tiếc là không có cái bức tranh của một họa sĩ nổi tiếng lắm. Nhưng mà không biết các anh chị có thấy cái bức tranh đó. Đại khái một ông cụ già khoác áo đỏ đang dùng hai tay để ôm lấy một anh thanh niên. Nó quỳ và đầu của nó tựa vào ngực của ông cụ. Họa sĩ đó vẽ cái bức tranh người con hoang đàng đấy. Trở về, đầu nép vào ngực của cha già. Còn người cha đó thì lấy hai tay của mình, hai bàn tay thật là to, ôm lên lưng của đứa con. Cái hình rất là nổi tiếng thế giới đấy. Và có một linh mục cũng rất nổi tiếng, là một nhà linh đạo. Tôi thấy có một số sách của ngài có được dịch ra tiếng Việt Nam, mà không biết là dịch có hay lắm không. Henry Nouwen, ông ấy chiêm ngắm cái bức tranh đó, mà ông ấy tìm cách ông sang tận ở bên Nga, là nơi có bản gốc đó. Ông ngồi ông ngắm ngày nay qua ngày khác, ông để cái bức tranh đó nó ngấm vào trong cuộc đời của ông ấy, năm này qua năm khác. Ông đi giảng về cái đề tài đó. Cuối cùng ông viết một cuốn sách về đề tài đó, rất thấm thía. Thế thì khi mà ta tập trung vào hình ảnh của đứa con hoang đàng thì cũng tốt thôi, nhưng đừng quên hình ảnh của người cha. Cái chùm dụ ngôn ở trong chương 15 của Luca là muốn làm nổi bật khuôn mặt của người cha giàu lòng thương xót. Và Luca diễn tả bằng nhiều cách, bằng hình ảnh của người cha, bằng hình ảnh của người đàn bà đánh mất đồng để thắp đèn rồi tìm cho bằng được, bằng hình ảnh của mục tử đi tìm con chiên lạc. Nhưng mà tất cả đều là nhấn mạnh đến khuôn mặt của Thiên Chúa giàu lòng thương xót. Thế cho nên Luca đưa tin mừng của Ngài được gọi là tin mừng của lòng thương xót, và đồng thời là tin mừng của niềm vui, bởi vì con ta đã chết nay sống lại, con ta đã mất nay lại tìm thấy. Cho nên chúng bay đâu? Hạ bò, đem giày mới ra đây, nhẫn ra đây cho cậu. Tin mừng của niềm vui. Một người tội lỗi ăn năn trở lại thì cả thiên đàng vui mừng hơn 99 người không cần thống hối ăn năn. Thánh Luca độc đáo lắm. Đấy là một số đoạn văn thì tôi có ý giới thiệu với các anh chị, để khi đọc Luca đó chúng ta quan tâm hơn
Thế lần tới coi như là còn có tuần cuối cùng mình học hỏi về Luca thôi. Chúng ta cùng đọc với nhau chương 19 cho đến chương 24 nhé, rồi kết thúc về Luca để bước sang một tác phẩm khác mà cũng là của Luca nữa, đó là sách Công vụ các tông đồ. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.